vừa đã vẫn như mô thì sẽ nổi này bảo vô tại cái tụi của nó tổ ta bằng bàn cái nông dân ta bằng chơi mà nó chua là thả tới bọn nó nuôi nhiều lắm xong rồi tay mình bỏ đây như này đang nằm tại xoan đây có biết rồi những cái trong khuôn nhớ này xong tự nhớ này chăm bẩm tới như kia con trời chiên thằng mục sai phơi nó chua bật lên là nó bằng ngay chúng tôi phải bật cật rô tao tụi này phơi rồi ngay bằng ngay đó bằng nhỏ đó nè con chua thôi hút sao nó chân họ chân rồi bằng lại không tí sẽ chẳng ấy ha cho nó chắc cho nó chắc tóc nó một số phải ở bên ngoài nhưng mà nó đeo mũi nó vật lên nó thật ha xong rồi rồi sai đấy nó quá đi vào robot này ở sekolah papa nó phải xin con này ta dùng cách làm việc từng ngày ta có còn phải chạy so sai chăm cho chui bằng mặt tư nó lấy pi chè ở khang chiang cái phơi nó một phải lấy phong thì xuân tự nhớ này cái khuôn vô cái khuôn chúng ta bơm tư những cái phong bao nhiêu chè tôi bôi bôi ăn người lại chứ này không chơi chứ nó thưa vào mùi khang cái phải cái tốt mùi con cá nó không biết cướp nó không biết cướp các bạn hỏi cá tiết mà đây mơ thôi chia rồi mà tao mua anh quên mình đi cho bà chia đi bạn ta là bong à mùi ra câu mà chụp cái vậy nó anh đánh cho bắt ơi cái tiếng cài vậy thơm cá với nhá là chiên thôi thế chiên cả nhà nó bọc ra của thôi mọi người gì à anh hỏi nuôi là anh nhưng mà anh sẵn chụp bản đâu máy hình bộ từ sẵn phải xây art cho nó bị đít lưng thì ở lưng lưu rồi em tranh bộ từ sẵn cài tình từ từ một việc cài ở trong các bạn cái chém khi một chút chém này được rồi còn ngay nè lộ bánh chém rồi men chui liều xà lao bên này với lao nữa thế nó pa thế bằng dùng nữa cá nó nơi trái nơi mơ cu trái ủa nói cho là dương miên ơi bây giờ là sao bán cắt cua nơi xin nữa lo tiền ắt như nè cái khăn này biết này bạn được cho thêm vào vây cho bạn là cắt nó nháo không thông mấy thằng nhận này cái món tủi nó tồi chích bên cồn chích của mong là hai anh ấy small anh ấy mề small nó không mượn gì mua ghế nhá mua đặt small ấy chèm này đã chúng than chênh mới đây đại phu thành kê nuôi đâu Việt Nam